rất là ưa chuộng, đẹp. Đây. Ui cưỡi rồng luôn kìa. Này mới để ý, bữa giờ đã coi cái video giới thiệu rồi nhưng mà không để ý cái hoạt cảnh mà đi từ nhà ra với tốc độ cao là cưỡi rồng luôn các bạn ơi. Thôi cái này chắc mình được tăng lương đó Linh. Mình cái dàn trang phục Yasuo rồng là chắc là bán xong cái dàn này được tăng lương đó Linh. Không, tính ra dòng skin này đẹp thật sự luôn. Chúng ta sẽ có Yasuo viễn long kiếm với lại chân long đúng không? Chân long thì là đang màu vàng nè, rất là đẹp nè. Mũi 6 gọi rồng bay nữa. Ui, đây là dòng skin mà kiểu dạng nó ma quái hắc ám hơn chút xíu nè. Cũng có con rồng tím, Như vậy chúng ta sẽ có artifact là chọn màu tím, còn trâu bên phía bên kia là cái màu vàng kim. Ngọc thì khá khác nhau nha, anh Phát quyết định là sử dụng chinh phục bên kia là quyền năng và cầm cho mình kiệt sức với lại lá chắn. Nhưng mà tôi nghĩ như thế này, một người chơi Yasuo mà gọi là thông thạo cao nên có tốc biến. Tại vì những cái combo mà căng nhất của Yasuo nó phải có tốc biến mới được. Và chúng ta sẽ thấy được một cái sự biến ảo nhất định với Yasuo của Artifact khi mà ta sở hữu tốc biến và thi đốt. Đây là một cái lối chơi rất là tự tin. Còn ngược trở lại thì Châu có lẽ như là muốn tăng thêm độ hiệu quả trong những cái tình huống ôn linh khi mà ta lấy kiệt sức cũng như là lá chắn. Đến khi trong một tình huống ôn linh đó mà làm đẹp đến từ Artifact á, nhưng mà cái độ hiệu quả của nó lại bị hạn chế bởi cái việc mà bị giảm sát thương chẳng hạn, thì đó sẽ trong những cái điểm lợi thế dành cho Châu. Đặc biệt nha, Artifact hạn chế kiểu dạng băng trụ mà bị kiệt sức là nhiều khi sát thương đến từ trụ trải ngược trở lại nằm đó. Rồi vẫn đang khá là mài kiếm, đang công cuộc mài kiếm đến từ cho hai tuyển thủ. Chênh lệch và mặt chỉ số ở thời điểm hiện tại thì không đáng kể, vẫn farm đang khá là gọn ghẽ. Vừa mới nói xong Artifact không đi luôn cho mình đó một con lính thì không sao cả, anh ta vẫn là người đẩy đập lính trước hơn so với Châu. Quay lính thứ 3 đã được xuất hiện rồi. Trang bị thì cũng không có quá nhiều những cái điểm đặc biệt. Châu thì sẽ có quyền năng bước diệt thì anh ta sẽ được hồi phục, sẽ có cái lợi thế trong những cái tình huống mà lướt lên tích được cho mình đó cái quyền năng. Còn ngược trở lại nếu như trong một cái tình huống đánh dài hơi thì có lẽ như anh Phát sẽ cố gắng tận dụng cái điểm chinh phục đang sở hữu trên người, lướt đi lướt lại rất chóng mắt thì đốt trước đến từ Artifact để có thể lấy lợi thế về lượng máu. Như vậy là Artifact sẽ không nâng tường gió, 2Q1E là cái lối lên điểm của Artifact ở trong cuộc đối đầu này. Còn Châu thì vừa rồi cũng đã xuất hiện được cho mình đó lớp tường gió rồi. Giáp gió của Châu đã bị bóc đi, Châu kiệt sức. Artifact lướt về, Châu lướt EQ. Ui, Artifact bị out lane hay không? Artifact vẫn đang lướt vào những con lính, cả hai đều còn một hit nhưng lính của Châu thì thông minh hơn. Lính của Châu đánh vào Artifact. Để chúng ta một mạng mà, mới một mạng mà đúng không? Một mạng mà. Mới một mạng anh. Một mạng bên bộ phận kỹ thuật Lực hơi gấp bộ phận kỹ thuật hơi gấp. Lực của chúng ta là phải là 2 mạng trước phút thứ 7. 2 mạng trước phút thứ 7 hoặc là sau phút thứ 7 thì một mạng mới ăn. Cho nên là vẫn còn cơ hội để cho Artifact lật kèo. Mọi người rất là xin lỗi quý vị khán giả. Rồi ok, thì đúng với bản chất là của kiểu dạng cô tướng Yasuo thì không biết là luôn như thế nào, mỗi lần mà em chơi con Yasuo ra đường giữa là em thường hay chấp đối phương một vài mạng để cho game nó căng thẳng hơn, kiểu như là nó sẽ đột phá cái bản thân của mình đó, có bản thân của mình có thể vượt qua chính bản thân của mình hay không đó. Cái khoảnh khắc mà mỗi khi mà anh chơi liên minh mà anh lóc được con Yasuo là lúc khoảnh khắc đó đã là chấp rồi, nó chấp từ lúc mà anh nhấn cái nút mà khóa tướng rồi. Còn kết quả thì cho tới điểm hiện tại thì anh đánh được khoảng chừng 12 trận Yasuo lên. Không dám đụng nhiều lắm. Tại vì thật ra phải nói là cái con tướng này chơi đó, anh biết không như thế này, cầm vô dễ bị nghiện. Cái anh thôi cái gì mà dễ nghiện của mình tránh xa một xíu, mình xem là được rồi. Con này chơi dễ nghiện lắm thề. Em có một cái kỷ niệm khá đẹp đối với Yasuo khi mà nó xuất hiện á, lần đầu lúc mà tướng Yasuo nó mới ra đó thì em là người hay kiểu dạng thích cái tướng, đợt nó vô đi múa lính ghê lắm, xong rồi được bạn khen solo kill bạn, xong rồi bạn khen bạn chơi múa ghê quá, xong rồi kể từ đó em có thiện cảm với tướng Yasuo này luôn, mà không có chơi nhiều nhưng mà vẫn muốn mua đủ bộ skin, hình như là thiếu có 1-2 skin à, chơi vậy không có chơi. Hình như anh cũng đủ trang phục Yasuo á, anh có một lần kiểm tra là cũng đủ á. Nói chung con tướng này thì
được cái là mặc dù là anh cũng ít chơi như vừa nói, số lần chơi Yasuo thì nó đếm vừa mới hết 2 bàn tay thôi, nhưng mà trang phục của nó cái nào cũng đẹp thật sự. Một con tướng rất là được ưu ái đến từ bên phía mà nhà phát triển, khi mà để coi nó trong bao nhiêu cái vũ trụ ta. Con Yasuo này có tới 8-9 vũ trụ thì phải, cứ cái vũ trụ nào cũng có mặt Yasuo hết. Như vậy được, chắc bây giờ là Hà Tiền Phu là mong ước có một cái dòng skin Yasuo cầm rìu. Nó hợp với lối chơi hợp với lối chơi của Hà Tiền Phu. Cũng được, cũng hợp lý, cũng được á, cũng có khả năng xuất hiện. Còn quay trở lại với trận này đi thì Artifact nha, bây giờ thật ra cái luật của giải đấu này sẽ cho phép những người nào bị mất mạng trước có một cái lối chơi như thế này là đánh phòng ngự và chờ đợi. Nếu lúc thứ 7 trăng trối vừa rồi được Trâu dùng để áp lực vào Artifact lướt lên hất tung thành công, sử dụng trăng trối và lao vào Odin. Quyết định của Trâu là lóc trúng bật cho mình đá trắng và Trâu đang có cơ hội về nhà điểm số. Đó là tình huống mà Artifact cân bằng tỷ số 1-1. Cái pha vừa rồi Artifact né khá là dẻo nha. Vẻ ngoài của Artifact thì hơi mũm mĩm chút xíu, cái bụng thì chắc cũng hơi bự, nhưng mà vừa rồi anh ta lách cái bụng ra để có thể né cái pha đâm rất là chí mạng của Trâu. Và đó tình huống mà Artifact lướt con lính khá là đẹp, quay ngược trở lại với cú trăng trối tuyệt vời nữa. Đó, điểm hạ gục đáp trả ngược trở lại, cân bằng về điểm hạ gục. Như vậy là đúng thời điểm mà chuẩn bị đến với sau phút thứ 7 luôn rồi. Thì đây sẽ là cái kèo rất căng dành cho cả hai tuyển thủ. Chính xác, bây giờ đồng hồ chuẩn bị đếm tới 7.00, tức là từ thời điểm đó trở đi bất kỳ một mạng nào cũng sẽ kết thúc luôn trận đấu và sẽ đem về điểm số cho người thắng. Thì kể từ khoảnh khắc này trở đi là chỉ một mạng thôi là sẽ xong. Và chúng ta nhìn nhanh về chỉ số lính, không chắc không sử dụng tới chỉ số lính đâu. Chúng ta đang có chỉ số lính ở tầm 60. Nếu như thắng ở chỉ số lính thì nó phải là 100 lính và hơn 10, hơn tối thiểu là 10 lính. Thì có lẽ chúng ta sẽ không thấy nhiều lắm những cái trận quyết định bằng chỉ số lính, trừ khi nào đó là nếu mà có cái trận mà QTV đánh với lại Virus á, Virus là đó, cái trận em đó cũng là nghĩ luôn. anh chắc chắn đánh 100 lính, mà nhiều khi không hơn 10 lính, là đánh tới 200-300 lính luôn á. Giờ anh Vũ là lấy cái kiệt sức lá trắng với lại cái dịch chuyển đó, xong rồi lấy cái chuyển hồi máu bên kia, dịch chuyển kiệt sức kiểu vậy. Xong rồi lên Thiên Doran giày thép gai đó. Ba mi về nhà làm cái giáp lửa. Đó là cặp đó là nếu mà có là căng á. Nhưng mà bây giờ quay trở lại với cặp này, đúng là Thư Hùng kẻ tấm lạng người nổi cân khi mà sẵn sàng có thể va vào nhau. Ở thời điểm hiện tại lượng trang bị cũng xem nhau không có nhiều lắm những cái sự khác biệt. Giày cuồng nộ 3 kiếm Doran, một dao găm đến từ Trâu, thì phía bên kia cũng là 2 kiếm Doran, giày cuồng nộ với lại một kiếm dài, tương tự là như vậy xem nhau. Có cái điều là phép hỗ trợ thì cũng sẽ nhanh chóng được hồi lại mà thôi. Bây giờ nè, con chim nhỏ xém chết nha Trâu ơi. Các vận động viên tham gia giải đấu này chú ý nha, bắt đầu mà có trang bị rồi đừng có chọc vậy nha, chọc vậy là chọc sớm, là chọc nguy hiểm đó nha. Đừng được dùng. Trâu lướt lên, Trâu đang có đường con đi là lóc trúng rồi, quyết định trăng trối, sử dụng kiệt sức rất sớm và sau đó lao vào chém. Artifact sắp đi rồi và chiến thắng chuẩn bị dành cho Trâu. Artifact đang chạy, Trâu tích lóc, Trâu đang dí, Trâu lóc chui bị chặn bằng tường gió. Artifact sẽ tạm thời sống một nhịp nữa. Artifact có 2 bình máu và anh ta đang cố gắng hồi phục bằng 2 cái bình máu đó. Một tình huống chơi rất khổ báo đến từ Trâu. Mặc dù phát kiệt sức vừa rồi nó hơi sớm, nhưng phần nào đó Trâu có lẽ như muốn lấy những cái lợi thế đến từ những cái đòn đánh. Và combo vừa rồi của Trâu khi mà kết hợp với chăn chối cũng khá là mắc binh nha. Ta đánh thường cái, xong rồi anh ta mới chăn chối để có thể lợi thế mắc binh về cái lượng gây sát thương. Khá là ổn đến từ con bà Yasuo chân long kiếm của Trâu. Bây giờ là cơ hội cho Artifact không ta, lượng máu hơi chênh lệch một tí. Trâu đang tích được lốc nhưng mà chưa hồi lại trăng trối. Artifact đã có trăng trối rồi nhưng mà lượng máu này cũng hơi khó nha. Trâu còn cầm lá trắng nữa. Không lẽ Artifact bây giờ đánh thủ trong trụ đợi đối phương sai lầm ta? Có thể nha, bởi vì phần lớn phép hỗ trợ thiêu đốt của Artifact thì phần nào đó bị khắc chế bởi cái lá trắng, nó sẽ cũng không có vào máu của Trâu, thì với một cái lượng máu đang đỉnh hơn. Ôi, nhưng mà Artifact có được cho mình đó cấp độ 9 rồi nè, hơn cấp độ. Đúng rồi, hơn một cấp. Artifact đang tìm cách để có thể lao vào Odin mà tóc biến chưa hồi lại. Lóc vừa rồi lóc hụt. Trâu hồi lại trăng trối rồi, sẵn sàng chơi rồi. Tường gió ở khoảng cách cuối cùng luôn. 2 cái tường gió được dùng rồi.
Wow, bản thi đấu vẫn đang hết sức là căng thẳng. Chúng ta đã chuẩn bị đi đến với những cái điểm cuối rồi. Điểm số lính thì hình như là không chênh nhau nhiều cho lắm, không biết là có hơn 10, tối thiểu là 10 lính nè. Mọi thứ vẫn đang khá là căng thẳng dành cho cả hai tuyển thủ. Ui, Artifact vừa rồi đâm đúng không? Rồi, Châu đang có lốc, Artifact cũng đang tích được lốc, trăng trối tính từ Châu và đó có khả năng là pha dứt điểm thành công cho nó Châu. Artifact cũng lốc đúng, cũng trăng trối nhưng mà máu thấp hơn, đang chạy về trụ đối phương, dùng cái tường gió để chặn. Châu quyết định lướt về. Artifact còn hơn 200 máu, Châu nhiều máu hơn hẳn. Artifact đang phải rút lui, rất căng thẳng. Vẫn đang chờ, 299 trên lệch này chưa đủ, để Châu thắng. Rồi, đã tích lốc rồi, cả hai bên đã tích lốc, nhưng Artifact vừa rồi bị con chim bào đi lớp giáp gió rồi. Ui, đó là một phút lợi trong tình huống Khó giờ thì bắt nó đang có lốc. Đâu đang áp đảo. Bắt lướt về 100 máu, quyết định lao vào Odin, chém đó là cầu thắng. Thua về lượng máu và pha Odin vừa rồi của Artifact cũng đã không thành công. Cái thể thức thì chúng ta sẽ đánh vòng tròn một lượt ở trong vòng bảng này, nên đây chưa phải là cái điểm dừng dành cho Artifact.